Xin chào anh em. Thì hôm nay mình sẽ chế chiếc mỏ hàng bằng cái buji sấy 12V. Mình có mua cái đầu mỏ hàng nè. Mình sẽ đút vào đây. Ống nhựa PVC 21 thì mình sẽ làm cái cán. Rồi mời anh em theo dõi video nha.
Rồi xong rồi anh em ạ. Để mình test cho anh em xem nha.
Rồi thì hôm nay mình muốn chia sẻ với anh em bao nhiêu đây thôi. Nếu anh em thấy hay thì hãy cho mình một like và nhớ bấm đăng ký kênh. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.